Xin chào anh em. Chào mừng anh em quay trở lại với kênh Sáng Tạo.com. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với anh em một chạm điện di động. Cái này nó phù hợp với tất cả những anh em mà chuyên đi dã ngoại này, đi du lịch, hoặc là những cái anh em mà quay phim, chụp ảnh cái thứ ở ngoài trời ấy. Cái này nó tiện ở một chỗ nữa là nó có thêm một tấm năng lượng mặt trời. Đây, cái này là bộ sạc của nó. Thêm một tẩu sạc cắm vào trong ô tô ấy. Ui da. Nhân vật chính đây anh em ạ, nó là con GoForce. Cái phiên bản của mình là 550W. Nó có thêm một đèn led ở sau này. Các bạn giữ tầm 3 giây, đó, nó sẽ bật đèn lên. Rồi, để sạc này, chúng ta dùng cái tẩu sạc này. Sạc vô đây. Hoặc là dùng điện 220V, các bạn cũng sạc chỗ này luôn. Đấy, các bạn nhấn vào tầm 2 giây nó sẽ bật. Ở đây là hai cổng, nó có tùy chọn nhá, anh em có thể chọn 110V hoặc là 220V. Nhấn vào đây. Đây anh em nhìn chỗ này nhá. Tất cả này, nó USB-C, USB-A này, AC. Chúng ta có thể bật thêm DC này nữa. Đấy, nó hiển thị hết ở trên cái màn hình này luôn. Thông số này, AC, DC, USB-A, USB-C. Bật LED cũng vậy. Đấy, khi các bạn bật LED nhá, nó sẽ hiển thị thêm ở đây chữ LED. Nó đang tiêu thụ là 14W này. Cái input power có thể hiển thị tất ở đây luôn. Đấy, cái đèn pin này thì cũng sáng đấy, mình sẽ test thử ở ngoài cho anh em xem nào. Nhìn cũng được anh em ạ. Cái này nó chỉ có công suất của nó là 5W, 450 lumen thôi, nên là cũng không được sáng cho lắm. Chúng ta dùng tạm này cũng được. Đấy, dung lượng của nó là 550W. Tổng dung lượng ở 3,7V là 148.800 mAh. Cái đèn LED của nó là 5W, 450 lumen. USB này trên tai C là 5V 2A, QC 3.0 và tai C là 45W luôn nhá. Sạc nhanh 45W lại tha hồ. DC output là 12V 10A max luôn. Đây, input này có thể sạc như ô tô là 12 đến 15V này, có thể sạc bằng năng lượng mặt trời. Có thể dùng adapter 22V 5A. Nhìn nó, cái độ hoàn thiện của nó nhìn ngon lắm anh em ạ. Nét căng luôn. Đây anh em ạ, khi các bạn ra ngoài làm việc dã ngoại hay cái gì nhá, chúng ta chỉ cần đem theo một cục này thôi là đủ điện tha hồ dùng. Đấy. Bây giờ mình sẽ test trực tiếp cái chức năng của nó là sạc được những cái gì. Với lại nói chung là điện với lại USB thì anh em biết được sạc tất cả các thể loại rồi. Nhưng mà mình sẽ thực tế hơn một xíu cho anh em xem. Đấy, chúng ta có thể mở ra này nhá. Các bạn dựng như thế này, về hướng mặt trời. Đấy, ở chỗ này nhá, nó sẽ là tất cả những cái phụ kiện để các bạn sạc. Rồi, dây sạc này, những cái jack DC. Ở đây nó sẽ có một cái jack DC này để các bạn sạc cái cục nguồn, một jack tai C và một jack USB. Cái đầu này các bạn sẽ sạc vào đây, DC input này. Đấy, nó sẽ báo sạc. Em thấy không? Đang chạy này. Chúng ta có thể tha hồ sạc điện thoại anh em ạ. Nó sẽ có 3 cổng, một cổng QC 3.0. Đấy. Với tấm pin năng lượng mặt trời kia thì các bạn cũng sạc tha hồ. Mà đây nó còn nó hỗ trợ thêm mấy nữa. Ở đây mình chưa bật. Rồi, nó bắt báo sạc anh em ạ. Ở ngoài này nó hơi tối. Đây, đang sạc 84% này. Đây nha. Còn G Fold 2 này. Đấy. Chúng ta cũng có thể sạc máy ảnh tha hồ anh em ạ. Đây, bật bên này lên nhá.
Đấy, cắm sạc vào đây. Đấy, đang sạc đây rồi. Kính FPV luôn cũng thế. Đây, những con kính FPV này. Còn dư khá nhiều cổng. Đây, đang sạc chỗ này anh em ạ. Thêm cả món GoPro này anh em ạ. Đây, mình dùng cái cốc sạc 3 pin này. 1 này, 2 này, 3. Cắm vô đây. Đây, nó đang báo thế này rồi. Cái cục này của mình đầy rồi, 2 cục này đang hết pin này. Ở ngoài nắng này không biết anh em nhìn rõ không, nhưng mà cái này tiện dụng lắm anh em ạ. TX cũng vậy, hoặc là thêm những cái loại pin 18650 khi anh em đi bay flycam đấy các thứ này. Đây nha. Đó, những loại pin 18650 của cái kính FPV này. Hoặc là pin của TX. Đây, pin này nha. Đấy. Chúng ta có thể sạc bằng cái này. 2 cục này của mình đầy rồi này. Các bạn có thể cắm vào cổng, có thể cắm vào cái cục adapter này. Đây, nó đã sáng lên này. Sạc vô đây. Đó. Phêu anh em. Hoặc là các bạn cũng có thể sạc vào cái cổng này cũng được. Đây nhá. Cái này chúng ta có thể sạc trực tiếp vào cổng USB này cũng được. Úi, càng nắng to thì càng tha hồ điện. Đây nha. Tiện chứ. Cái này gọi là ngân hàng điện mini rồi. Đây, ví dụ là thêm cái món này nữa này. Mấy cái món mic mic này mà anh em hay đi quay phim ấy, này nó hay hết pin. Đây nhá. Đó. Đây, những bộ mic rời, mic ghi âm này nhá. Cái này nó dùng cái pin AA, pin sạc. Đấy, những loại pin này chúng ta cũng có thể tha hồ sạc luôn. Chúng ta dùng cái này. Các bạn có thể sạc. Đây. Đấy em ạ. Những cái này nó đầy hết rồi. Ở đây đang sạc. Vẫn chưa đầy. Hoặc là những cái loại mic này. Cái mic mình đang đeo này. Đây, như mic mình đang đeo nhá. Con Boya Mini này đây. Đấy, chỗ này. Thì nó sẽ xài những cái loại pin nhỏ hơn. Pin 3 con A, pin sạc. Chúng ta cũng có thể sạc được vào đây luôn. Nói chung là đã có điện rồi thì anh em ạ, thì đi đâu cũng thoải mái. Anh em làm việc gì hay là đi chơi, đi cắm trại, nó cái gì cũng ổn hết. Khi anh em mà không có điện đi đâu thì bí bách lắm. Đây. Rồi, với lại như kiểu là món flycam này cũng vậy này. Mình đã test hết các thể loại mà mình hay xài nhất ấy. Nếu mà anh em thì còn dùng nhiều loại nữa cơ. Nhưng mà mình thì đa số hay quay phim nên là hay dùng những thể loại này. Đây nha. Mình đang test mấy con DJI Mavic E2. Đó. Rồi mình sẽ túc cái này ra để thử cái này vô.
Trường cho nhìn CD tí rồi, mới nhìn kỹ mới thấy. Đây. Tôi này lấy gì che vào. Đấy, thấy không? Thấy không? Đó, anh em thấy không? Nó đang nháy pin này này. Đấy. Những cái TX này cũng vậy. Các bạn có thể sạc bất kỳ lúc nào. Cắm vào đây. Một phát ăn ngay. Em đợi tí nha, đang chuẩn bị chạy này. Đấy, nó đang chạy đấy. Nhưng mà tại mắt ngoài này nó khó nhìn. Đó. Rồi anh em ạ, có lẽ mình sẽ tìm cái gì không biết, còn gì test nốt nhỉ. Mấy cái TX này bay mấy vòng con con nữa. Con pin này, pin của con này. Đây. Con FPV Racing Mini. Chúng ta cũng có thể sạc tha hồ luôn. Nó sẽ có một cái tổ USB này. Thì mình cũng hay làm clip trước đấy, vừa mới clip trước cho anh em xem rồi. Đấy, với cái này nhá, các bạn cắm trực tiếp vào đây luôn. Chỗ này. Đó. Anh em nhìn thấy nó đang sáng sạc đây không? Tiện lắm anh em ạ. Tí mình sẽ làm mấy vòng này bay tiếp chơi đây. Đang sạc nốt mấy cái đồ này. Hết đồ sạc rồi anh em ạ. Còn những máy bay này thì những con này tí sạc tiếp. Rồi, những cái này thì vẫn vậy hết. Anh em cũng có thể sạc bằng tất cả những cái cổng này. Đây nữa này, chúng ta cũng có thể sạc ở sau lưng này anh em ạ. Đây, đi sang bên này nhá. Mình sẽ cầm cái này test thử này. Đây anh em ạ, ở trong này nó sẽ có một cổng USB. Đấy. Chúng ta cũng có thể sạc bằng cái cổng của cái tấm năng lượng mặt trời này luôn. Đây, mình cũng thể sạc điện thoại luôn nhá. Nó còn một cái cổng tai C này nữa anh em ạ. Đấy. Hai hồ luôn. Chúng ta chỗ này là được một cổng USB này, một cổng tai C và một cổng DC. DC để sạc cái cái cục nguồn rồi. Những cái này anh em cũng có thể dùng được nữa. Về cái đầu tẩu này, 12V 10A. Các bạn có thể dùng những cái tẩu này, tẩu sạc này nhé. Chúng ta có thể nhân lên thêm bao nhiêu cổng nữa cũng được. Các bạn có thể nhân lên một cái này 4 cổng này. Cái này được 3 cổng nữa. Chúng ta sạc vào đây. Cắm vào đây. Đấy. Các bạn bật lên. Rồi. 1 này. 2. 3 này. Đấy, thêm 4 sợi nữa. Các bạn có thể sạc được tha hồ các thứ luôn. Ví dụ còn cái tẩu này thì sẽ được 3. Tiện lắm anh em ạ. Nói chung là những cái này anh em nào mà hay đi xe cộ này hay làm việc gọi là ở dã ngoại các thứ thì nên sắm một chiếc, hãng nào cũng được. Tất cả những cái gọi ngân hàng điện mini này anh em sắm một cái bất kỳ cũng được. Rồi anh em ạ. Như vậy hôm nay mình đã test xong cho anh em một cái ngân hàng điện mini GoForce này. Phê lắm anh em ạ. Rồi hẹn gặp lại anh em ở clip sau nhá.